Xin chào các bạn. Thời thơ ấu, nhiều người chúng ta vẫn mơ ước được khám phá một hòn đảo bí ẩn với nhiều kho báu và trái cây. Thực tại thì trên thế giới vẫn còn rất nhiều hòn đảo chờ bạn khám phá. Thế nhưng dám chắc rằng, dù bạn có ăn gan hùm đi nữa, các bạn cũng sẽ không bao giờ dám đặt chân đến những hòn đảo hoang vu và huyền bí mà chúng tôi sẽ giới thiệu ngay sau đây, bởi chúng sẽ khiến bạn dập tắt ước mơ du lịch và chỉ muốn trở về nhà ngay lập tức. Bạn có tò mò muốn biết đó là những hòn đảo nào không? Chúng nằm ở đâu và tại sao chúng lại đáng sợ đến vậy? Để tìm được câu trả lời, ngay bây giờ chúng ta hãy cùng xem video. 9 hòn đảo bí ẩn không nên tồn tại trên trái đất. 9. Đảo Basa Kemes. Đầu tiên trong danh sách này chính là đảo Basa Kemes, nằm ở vùng biển Aran thuộc Trung Á. Kỳ thật trên thế giới không có hòn đảo nào bí ẩn và dị thường như hòn đảo này. Đảo Basa Kemes có nghĩa là hòn đảo một đi không trở lại. Nó còn được gọi là đảo nuốt người bởi những vụ mất tích bí ẩn và những hiện tượng khó giải thích. Các bạn có thắc mắc điều gì khiến hòn đảo từng rộng 133 km² này trở thành một trong những khu vực bí ẩn nhất thế giới? Dù Liên Xô đã từng điều động quân đội cùng máy bay và xe tăng đến giải mã, nhưng mọi nỗ lực đều đi vào ngõ cụt. Theo nghiên cứu, những người đầu tiên tới đảo định cư là người Kazakhstan, mang đồ đạc gia súc tới đảo sinh sống. Nhưng nhiều năm sau đó, tất cả đều chết. Vì sao họ chết? Chết như thế nào đến nay vẫn là bí ẩn. Nơi đây còn nổi tiếng với những hiện tượng khó giải thích, như nhiều thiết bị hiện đại bị vô hiệu hóa ở đây. Đồng hồ đột nhiên ngừng hoạt động, kim la bàn xoay vòng, không thể định hướng. Người ta còn cảm thấy thời gian có lúc trôi rất chậm, có lúc lại trôi rất nhanh. Nhiều thông tin đồn đoán rằng hòn đảo có liên quan đến người ngoài hành tinh, và cho đến nay, bí ẩn của hòn đảo vẫn là dấu hỏi lớn. 8. Đảo Palmyra Atoll. Đối với những bạn yêu thích khám phá, có lẽ đảo san hô là một trong những mục tiêu được nhắm đến. Tuy nhiên đảo Palmyra Atoll lại là một ngoại lệ. Các bạn có nghe đến hòn đảo này bao giờ chưa? Palmyra là một hòn đảo san hô gần như biệt lập hoàn toàn với thế giới văn minh. Nó nằm gần phía nam của quần đảo Hawaii, thuộc Hoa Kỳ. Chính vì không chịu sự tác động của con người, hòn đảo này sở hữu một hệ động vật trù phú, đặc biệt là cánh rừng mưa nhiệt đới rậm rạp, cùng mật độ các cá thể sinh vật biển cực kỳ cao. Thế nhưng trái với sự xinh đẹp, đảo Palmyra được coi là một nơi bị ma ám bởi trong nhiều thế kỷ qua, rất nhiều vụ đắm tàu và mất tích bí ẩn đã xảy ra. Năm 1855, Palmyra có một tàu lớn va chạm với đá ngầm, nhưng khi có người tới cứu thì không thể tìm ra con tàu và các thủy thủ. Trong suốt Thế chiến thứ hai, quần đảo là khu vực chiếm được của địch. Những người lính làm việc ở đó thường gặp phải nhiều cuộc tấn công không rõ nguyên nhân, nhiều người đã tự tử. Thực tế này khiến cho việc du ngoạn nơi đây bị hạn chế đến mức tối đa, và nếu muốn khám phá Palmyra, bạn cần có sự cho phép đặc biệt của chính quyền. 7. Đảo Barkentino. Đảo Barkentino là một phần thuộc quần đảo Andaman và Nicobar ở vịnh Bengal, nằm giữa Myanmar và Indonesia. Trong khi các đảo còn lại trong quần đảo này đều có vẻ lớn hơn và được biết đến nhiều hơn, thì Barkentino vốn bị bao phủ bởi các cây đước và san hô, gần như chưa bị thế giới bên ngoài làm biến đổi. Và tất nhiên, bạn cũng đừng mong khám phá nó, bởi hòn đảo này là nơi cư trú của một bộ lạc bí ẩn còn sót lại trên thế giới. Bạn sẽ cảm thấy khó tin rằng trên thế giới vẫn còn những vùng đất có nhiều người không biết gì về sự xuất hiện của Internet hay điện thoại di động. Và điều quan trọng là bộ lạc này cách biệt hoàn toàn với nền văn minh toàn cầu và không hoan nghênh bất kỳ loại tiếp xúc nào với thế giới bên ngoài. Họ xem những người bên ngoài hòn đảo như kẻ thù. Vì vậy, nơi này được mệnh danh là nơi khó viếng thăm nhất thế giới. Không quan trọng bạn hay thù, dù bạn viếng thăm hòn đảo này mục đích gì hay tình cờ, thổ dân nơi đây sẽ chào đón bạn theo một cách, bằng giáo và cung tên. Hãy để tên hòn đảo này ngoài danh mục khám phá của bạn nếu bạn muốn giữ lại tính mạng cho mình nhé. 6. Đảo Bouvet. Được biết đến với tên gọi hòn đảo cô đơn nhất hành tinh, đúng như tên gọi của nó, hòn đảo nằm lẻ loi ở khoảng giữa vùng Nam Phi và Nam Cực. Đảo Bouvet thuộc chủ quyền của Na Uy từ năm 1927 và được sử dụng chủ yếu cho mục đích khoa học. Điều kiện tự nhiên ở Bouvet cũng không hề dễ chịu chút nào, cảnh quan quanh năm ảm đạm, lạnh giá và là nơi tập trung nhiều núi lửa. Để tới được đảo Bouvet, bạn phải vượt qua những tảng băng cao bao xung quanh hòn đảo, và cách nhanh nhất, dễ dàng nhất để tới nơi đây là bằng máy bay trực thăng. Sự bí ẩn của hòn đảo càng được đẩy lên cao khi vào năm 1964, các nhà khoa học đã khám phá ra một chiếc thuyền bị bỏ rơi trên hòn đảo này. Nhưng họ không bao giờ biết được ai là chủ nhân của nó và người này đang ở đâu, còn sống hay đã chết. Bouvet còn được nhắc đến bởi vụ thử bom hạt nhân, nhưng không có quốc gia nào thừa nhận. Do đó, nó nằm ở khu biệt lập và nguy hiểm, nên bạn phải có sự đồng ý của chính phủ Na Uy mới có thể ghé thăm hòn đảo này. 5. Đảo Phục Sinh, cái rốn của trái đất. Đây là điểm đến mơ ước của nhiều người yêu thích khám phá cũng như hấp dẫn giới khảo cổ, bởi những bí ẩn được chôn cất qua hàng ngàn năm lịch sử chưa có lời giải đáp.
và đó cũng chính là lý do chúng tôi giới thiệu nó trong video hôm nay. Nằm ngoài khơi bờ biển phía tây Chile, đảo Phục Sinh là đảo ít người sống nhất. Nơi đây nổi tiếng với 887 bức tượng hình người bằng đá, được gọi là moai. Trong đó có những bức tượng cao tới 10 mét, nặng 82 tấn, được tạc từ đá núi lửa. Vậy ai đã xây những bức tượng này và họ đến đây bằng cách nào? Nhiều giả thuyết cho rằng có người dân trên đảo tạc, có người thì lại nói là do người ngoài hành tinh. Còn các bạn thì nghĩ sao? Một trong những điều kỳ bí nằm trên hòn đảo này không thể bỏ qua chính là cái rốn của trái đất, nơi có thể làm la bàn không thể hoạt động, hay việc tàu thuyền ngoài khơi thường xuyên mất phương hướng di chuyển và nhiều hiện tượng kỳ lạ khác đến nay vẫn thôi thúc trí tò mò của nhân loại. Những bí ẩn này đã biến đảo Phục Sinh trở thành một hòn đảo kỳ lạ bậc nhất thế giới. Bốn, đảo Rắn. Hòn đảo này nằm hoàn toàn cô lập ở phía nam Đại Tây Dương. Sự kinh hãi tột cùng của bạn sẽ được định nghĩa bằng những thứ rất thật. Đó là cái chết có thể đến trong vài chục phút và những cơn đau tột độ đến sau vài giây. Đảo Rắn được xem là một trong những địa danh đáng sợ nhất trên trái đất. Hòn đảo có tên Ilha da Queimada Grande, thách thức độ gan lì khủng khiếp nhất của những người tự vỗ ngực xem mình là can đảm. Ngoài trừ các nhà sinh học, các chuyên gia về bò sát, thì bạn có dám cá là chẳng sợ nơi đây không? Có đến 400.000 con rắn cực độc đang tự tung tự tác ở hòn đảo này, chỉ rộng 43 hecta ở Brazil. Nếu như không có loài sinh vật luôn gây nỗi ám ảnh kinh hoàng nhất trên thế giới này cư ngụ, thì thiên đường biển xanh ánh vàng chắc chắn đã thu hút hàng triệu du khách ghé thăm mỗi năm. Người dân Brazil thường kể cho những vị khách du lịch hai câu chuyện đáng sợ về những người chết vì rắn trên hòn đảo. Do đó, nếu lên đảo bạn sẽ phải luôn đối mặt với tử thần. Ba, đảo Gozo, Manta. Đây là một quốc gia có thể nhiều người nghe tên nhưng không biết nó nằm ở đâu trên thế giới. Lý do bởi vì Manta có diện tích vô cùng khiêm tốn với 3 hòn đảo nhỏ có người ở. Ngoài đảo chính Manta có thủ đô Valletta giàu có, thì đảo Gozo nhỏ hơn ở phía bắc, có nhiều vùng nông thôn nổi tiếng và các ngọn đồi đẹp được đưa vào quốc huy của nước này. Để đến được Gozo, bạn phải đi phà mất khoảng 30 phút từ đảo chính Manta vượt biển. Ở đảo Gozo, các bạn sẽ được chiêm ngưỡng ngôi đền cổ bằng đá lâu đời thứ hai và là một trong những khu khảo cổ quan trọng và bí ẩn nhất thế giới, đền Gantiza. Đến nay, người dân địa phương vẫn tin rằng đền thờ Gantiza được xây dựng bởi những người khổng lồ, vì người ta không thể lý giải được vì sao những người thời bấy giờ có thể di chuyển được những tảng đá nặng đến hàng chục tấn và mục đích xây dựng chúng là gì, và tại sao nền văn minh này lại bị bỏ vào quên lãng. Hai, đảo Miyakejima. Đảo Miyakejima thuộc quần đảo núi lửa Izu phía đông nam Nhật Bản. Chúng ta đều biết, vũ trụ đã sử dụng bàn tay vô hình để tạo nên những kỳ quan tuyệt tác. Có nơi chúng ta khao khát muốn được chiêm ngưỡng dù chỉ một lần trong đời, và cũng có những nơi mà bạn không bao giờ muốn đặt chân tới vì sự khắc nghiệt của nó. Trong đó có đảo Miyakejima, hay còn gọi là hòn đảo chết. Thần chết hiện cư ngụ tại hòn đảo này chính là ngọn núi lửa Oyama đang hoạt động với tần suất vài năm một lần. Bằng chứng là vụ phun trào xảy ra vào năm 1953 đã khiến 31 người thiệt mạng. Năm 2006, người dân đã được phép quay trở lại đảo sinh sống với điều kiện họ phải mang mặt nạ phòng khí mọi lúc mọi nơi, do lượng khí lưu huỳnh trên đảo rò rỉ từ lòng đất đang mức rất cao. Hiện núi lửa Oyama vẫn đang âm thầm hoạt động và có thể thức giấc bất cứ khi nào, nên cuộc sống của những người dân nơi đây lúc nào cũng bị đặt trong tình trạng nguy hiểm. Nếu đến đây, bạn sẽ được cấp một chiếc mặt nạ phòng độc và phải mang chúng trong suốt. Có thể sẽ hơi bất tiện, thậm chí khó chịu, nhưng điều đó là bắt buộc vì sự an toàn của bạn mà thôi. Một, đảo Henderson. Đảo Henderson nằm ở khoảng giữa New Zealand và Chile. Henderson là hòn đảo nhỏ ở phía nam Thái Bình Dương. Đây là một trong 4 hòn đảo tạo thành vùng lãnh thổ Pitcairn ngoài khơi của Anh. Năm 1988, Liên Hiệp Quốc đã công nhận đảo Henderson là di sản thế giới. Nó được mô tả là một trong số ít đảo san hô trên thế giới không bị ảnh hưởng bởi con người. Ngày nay, hòn đảo xinh đẹp này hiện đang trở thành bãi rác lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, điều hấp dẫn nhất vẫn là những câu chuyện bí ẩn về hòn đảo này. Một trong những bí ẩn nổi bật nhất là một hang động chứa xương người. Ngoài ra, trên những tảng đá xung quanh, một số tảng đá có hình dáng giống như một cái lò, công cụ đá và nhiều vật dụng khác. Không ai biết được những người đã chết đến từ đâu. Hòn đảo này đã có người sinh sống từ thế kỷ 12 cho đến thế kỷ 15. Ngoài những bộ xương tìm thấy trong hang động, ở đây thậm chí có hàng tá xương người được xếp chồng lên nhau một cách kỳ bí. Sau khi xem video, các bạn còn muốn khám phá thêm hòn đảo bí ẩn nào không? Hãy cho chúng tôi biết bạn ấn tượng với hòn đảo nào trong video hôm nay. Nếu thấy thích nội dung thì hãy like và share cho nhiều người cùng xem.
Và cũng đừng quên đăng ký follow kênh để là người đầu tiên được xem những video tiếp theo của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!